Ok, hello, xin chào tất cả các bạn nha. Là bên kênh của mình nha. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục với series là Hoplin nha. Hoplin, Howlin nha. Thì tựa game này thì chơi nó cũng hay nha. Chơi nó y hệt giống PUBG luôn các bạn ạ. Đấy nha. Hôm nay mình sẽ vào chơi thử một trận đấu cho anh em xem nha. Các em thấy video hay thì nhớ đăng ký kênh, like, share và nút chuông để nhận từ thông báo từ kênh nha. Ok, chúng ta sẽ chọn chế độ nha. Chơi chế độ nhiều người nha. Nhiều người là chơi tem 4 và tem 2 nha. Ok. Đấy, mình vừa ghép ngẫu nhiên thôi, giống như Free Fire đấy. Ghép ngẫu nhiên là nó vào luôn mà. Game này là đội ưa chuộng nhất trên thế giới. Chơi giống như PUBG không anh em ơi? Nhìn giống PUBG y hệt luôn nhở. Này, nhìn giống y PUBG luôn. Ok, chúng ta sẽ tham gia một trận đấu. Đó. Nếu mà mình không lấy được top 1 thì mong các bạn thông cảm nha. Thông cảm nha, nữa like, share, đăng ký kênh nha, đăng ký kênh nha để ủng hộ mình nha. Thì mình vừa mới chơi thôi, cho nên là thằng này vừa mới chơi cho nên là nó giống mình nha. Thì mình có đôn nick ạt đấy, cho nên là rồi. Ok, chúng ta đã quay trở lại trên máy bay đây. Ok, nhảy đâu được nhỉ ta? Airport nha, chúng ta sẽ nhảy ở Airport nha. Thường là bo nó hay thu vào trong này nha. Ok, chờ một tí máy bay sang qua thì mình nhảy nha. Chờ một tí đã. Đấy. Đấy, ok, anh em phải lướt nha, lướt rồi nó mới đi nha. Lướt nó mới đi nha, không lướt là nó không đi đâu nha. Rồi, ok, xem có người không đã. 2, 3, 4. Ở kia có rất nhiều người luôn. Giờ theo chỗ mình là không có người nha. Đấy, có cả máy bay này anh em ạ. Ở đây ít nhà và không hay có người nha. Mình sẽ gọi là khám phá các khẩu súng trong này. Nhìn đây là khẩu lục tiểu liên nha. Còn đấm được với cả kính này. Em thấy chưa? Kính chưa? Rồi, ok. Chúng ta bước xuống lầu xem có đồ gì không. Nghe xem chùa bay. Ok. Chúng ta sẽ lên máy bay xem để kích hoạt cho anh em xem chứ. Ok. Anh em ấn vào chữ lái nha. Bay là anh em vuốt cái này lên nha, vuốt cái tầm nhìn này lên nha. Xuống này. Cái này là chỉnh hướng rồi anh em ạ. Đấy, cái này là chỉnh để cho nó đi thẳng phải trái, cái này là nghiêng nha. Nghiêng cho nó đi sang đây đó. Người sang đây là cầm súng nha. Ok, và mình sẽ xuống. Ở đây là có con xe máy này. Có thể là ngồi không được. Người ta lái. Thực sự là có cái gà này. Để chúng ta xuống đi. Mình sẽ khám phá tất cả các loại súng trong game này cho anh em xem nha.
Con này nó có hiện chữ nhật tí. Súng tiểu liên. Anh em thấy shotgun không? Cái shotgun mà nó mình bị người bắn. Khi anh em bị người bắn ấy, anh em có thể nằm sấp xuống nha. Nằm sấp xuống thì họ có tầm nhìn là không nhìn thấy mình nha. Đấy. Xem chua bay. Đợi nó qua đây là mình sẽ ấy nha. Nó kìa các bạn ạ. Chưa. Mình bắn giỏi chưa? Vừa mới chơi nhà màu em tham khảo nè. Nhớ AK. Đăng ký kênh nha, nhớ đăng ký kênh, like, share và ủng hộ mình nha. Và ấn cái nút chuông để nhận thông báo từ video nha. Ok, chúng ta sẽ đi vào trong khu được gọi là khu gì? Report đấy, mình bảo report này là hay vào nha. Ok. Có thể nhảy qua kính nha, Thực sự là cái game này rất là hài luôn, các bạn xem không? Mình sẽ làm thử cho các bạn xem nha. Ấn ống ngắm, bật tốc chạy. Kinh chưa? Thì game này nó không giống Free Fire nha. Free Fire thì nó ấn ống ngắm rồi không chạy được nha. Nhưng mà cái này thì mình chạy nha, mình chạy thử nha. Đấy, anh em thấy hay chưa? Quá là đỉnh cấp luôn. Thực sự là Howland này chơi hay hơn nha. Từ. Anh em để ý cái shotgun nha, cái shotgun trên bản đồ nha. Shotgun đấy rất là mạnh nha. Nhưng mình chưa nhặt được cái khẩu shotgun nào luôn. AK này. Chơi đủ K98. Túi đầy rồi các bạn ạ. Chắc mình là phải bỏ đạn tiểu liên nha. Đạn tiểu liên này ở súng lục nha. Không cần thiết đâu. Đấy, cho nên là mình sẽ ok. Mình dùng khẩu Dragon cũng được. Ngắm này, bắn này, cực kỳ mạnh luôn. Uống nước thử xem nào. Đấy, anh em thấy chưa? Uống nước chất chơi chưa? Thực sự là PUBG có cả tầm nhìn để quay nha, không giống như Free Fire nha. Có cả tầm nhìn để quay, có thể nhìn đối phương nha, bằng tầm nhìn của mình. Ok, chúng ta sẽ đi săn. Đủ. Anh em nhớ là cái vùng đỏ đỏ này đừng có vào nha. Nhìn nó bé tí như này thôi, nhưng mà trong Free Fire thì nó, thấy chưa, anh em thấy chưa, cả bản đồ to lớn như thế này. Anh em nhìn trên bản đồ này, to dã man luôn. Rồi, ok, không nói nữa. Thôi thì mình sẽ chạy qua máy bay để mình mà bo nha. Thì kiểu nào thì anh em cũng biết rồi. Nếu mà chơi tem ấy, anh em có thể cho một thằng lái với là mình có thể là quay ra ngoài là bắn được nha. Một người lái, một người chỉnh. Anh em hiểu chứ? Ai chơi cái này thì hiểu, đừng thấy nha. Mình chỉ nói cho những bạn nào mà chưa biết chơi game này ấy.
đu, nó bị hút vào cái cây anh em ạ. Top 40, hạng top 40. Thôi thì cảm ơn tất cả các bạn nhá. Nếu các bạn thấy video của mình hay thì hãy nhớ để lại cho mình một like, một share và một đăng ký kênh và ấn nút chuông để nhận thông báo từ kênh nhé. Rồi ok, hello, bye bye.